Em chào các bác nhé. Chiều nay chúng ta sẽ cùng cập nhật giá vàng chiều ngày mùng 10 tháng 4 năm 2026 nhé. Giá vàng chiều nay, giá vàng trong nước đã tăng lên 1,2 triệu đồng trên một lượng. Tác động ở đây chủ yếu là từ động lực vĩ mô, rủi ro địa chính trị và chiến lược từ các ngân hàng trung ương tác động đến giá vàng, và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ngay sau đây nhé. Bức tranh toàn cảnh chúng ta thấy có 3 lực lượng giằng co ở đây, đó là thị trường trong nước đảo chiều tăng mạnh, vàng miếng và vàng nhẫn đồng loạt tăng vọt, mức tăng từ 1,2 triệu đến 1,5 triệu Việt Nam đồng trên lượng chỉ trong một phiên chiều ngày 10 tháng 4. Vĩ mô toàn cầu, đình lạm và lực cản, tăng trưởng Mỹ chậm lại, GDP 0,5%, lạm phát PCE duy trì cao 3%, vàng thế giới kẹt dưới ngưỡng kháng cự 4.800 USD. Địa chính trị và dài hạn, giá dầu thì neo cao và các ngân hàng trung ương điển hình là Trung Quốc vẫn gom vàng rất mạnh. Căng thẳng Trung Đông đẩy giá dầu lên 99 đô trên thùng. Trung Quốc ghi nhận tháng thứ 17 liên tiếp mua dòng vàng để phi đô la hóa. Thị trường trong nước, giá vàng miếng SJC đồng loạt đảo chiều tăng mạnh. Dữ liệu cập nhật lúc 13 giờ 40 ngày 10 tháng 4 năm 2026, các thương hiệu đồng loạt tăng lên. Đó là SJC, Doji, P&G, Bảo Tín Minh Châu, My Hồng. Giá mua vào từ 169,7 đến 170,7. Giá bán ra 172,7 triệu đồng trên lượng. Và như vậy, giá vàng chiều ngày hôm nay đã tăng lên 1,2 triệu đồng trên lượng. Phú Quý giá mua vào 169,7, giá bán ra 172,7 triệu đồng trên lượng, tăng 1,4 triệu đồng trên lượng. Chiều mua và chiều bán tăng ra 1,2 triệu đồng trên lượng. Cú nảy bật xuất hiện đồng loạt tại tất cả các doanh nghiệp lớn sau phiên giảm sâu, dẫn đầu bởi sức mua ráo riết tại tập đoàn Phú Quý. Phân khúc vàng nhẫn, Phú Quý xác lập mức tăng đột phá. Doji, P&G, Bảo Tín Minh Châu và My Hồng tăng 1,2 triệu đồng trên lượng. SJC tăng 1,4 triệu đồng trên lượng, Phú Quý tăng 1,5 triệu đồng trên lượng. Giải giá giao dịch thấp nhất 169,2 triệu đồng thuộc về P&G và cao nhất là 172,7 triệu đồng trên lượng thuộc các thương hiệu Doji, Bảo Tín Minh Châu, My Hồng. Vàng nhẫn tròn trơn bám sát đà tăng của vàng miếng, mức tăng 1,5 triệu đồng trên lượng tại Phú Quý cho thấy lực cầu cục bộ đang rất lớn. Trên thị trường thế giới thì thiếu động lực xuyên thủng ngưỡng kháng cự, vùng ngưỡng kháng cự đang ở 4.800 USD. Vào lúc 20 giờ ngày 9 tháng 4, giá vàng thế giới là ở mức 4.748,2 USD, tăng 0,58% so với ngày hôm trước. Vào lúc 16 giờ ngày 10 tháng 4, giá vàng thế giới là 4.742,12 USD. Như vậy, chúng ta thấy là giá vàng ngày hôm nay, vàng thế giới giảm so với ngày 9 tháng 4 một ít so với phiên hôm trước. Hợp đồng giá vàng giao ngay tháng 6 là ở mức 4.772,1 USD, giảm 5,4 USD. Mặc dù rủi ro vĩ mô gia tăng, dòng tiền vẫn ngần ngại. Giá vàng giao ngay liên tục bị chặn dưới ngưỡng 4.800 USD, cho thấy sự thận trọng của giới đầu tư trong thời điểm này. Tại Mỹ, tốc độ tăng trưởng GDP quý 4 năm 2025 thấp hơn kỳ vọng. Dự báo ban đầu là 4,1%, tăng trưởng GDP quý trước là 0,7%, thực tế thì chỉ được 0,5%. Lạm phát dai dẳng, PCE lõi tháng 2 cao hơn so với mục tiêu. Dữ liệu GDP quý 4 2025 phần nào đã lỗi thời khi Mỹ bước sang quý 2 năm 2026, làm giảm tác động trực tiếp lên giá vàng ngay lúc này. Thế tiến thoái lưỡng nan của Fed tháng 3 năm 2026 đang chứng kiến sự phân chia rõ ràng hai phe, đó là phe lo ngại lạm phát, xung đột kéo dài đẩy áp lực giá và có thể phải nâng lãi suất lên. Phe lo ngại kinh tế, chiến sự tổn hại thị trường lao động và tạo dư địa nới lỏng chính sách.
Lợi suất trái phiếu 10 năm của chính phủ Mỹ là 4,29%. Chỉ số USD giảm nhẹ dẫn đến thị trường vẫn định giá kịch bản lãi suất neo cao. Điểm nóng ở đây là cú sốc ở Trung Đông do sốc chuỗi cung ứng. Tâm điểm vẫn là eo biển Hormuz, tuyến vận tải huyết mạch bị phong tỏa, tàu chở dầu buộc phải đổi hải trình. Vì vậy, Mỹ kêu gọi đồng minh lập kế hoạch an ninh. Cú sốc năng lượng đã xảy ra, đó là dầu thô. WTI tăng vọt, ngưỡng 99 USD trên thùng. Căng thẳng ngoại giao đã xảy ra, đó là Mỹ chuẩn bị đàm phán trực tiếp với Iran tại Pakistan. Nhưng mức độ thiếu tin cậy vẫn cực kỳ cao và cái xác suất thành công ở đây chúng ta chưa thể nói trước về tiến trình đàm phán ngừng bắn có thể đạt được hay không. Nghịch lý của nhà đầu tư đó là khủng hoảng tại Trung Đông dẫn đến gián đoạn cung cấp dầu. WTI chỉ làm cho giá dầu ở mức rất là cao, đó là 99 USD trên thùng, dẫn đến tạo ra áp lực lạm phát mới, làm cho Fed phải duy trì lãi suất cao. Chi phí cơ hội của vàng tăng. Tuy nhiên, sức hấp dẫn của vàng như tài sản trú ẩn đang bị bù đắp bởi thách thức mạnh mẽ. Chi phí ngày càng tăng khi nắm giữ một tài sản không sinh lời. Cuộc chơi dài hạn ở đây đó là chiến lược tích lũy của Trung Quốc. Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã xác lập chuỗi kỷ lục 17 tháng mua dòng liên tiếp tính đến tháng 3 năm 2026 với tổng dự 2.314 tấn vàng. Dự trữ chính thức ước tính dao động từ 2.300 đến 2.309 tấn. Tuy nhiên, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc liên tục củng cố bộ đệm dự trữ bất chấp giá vàng neo ở đỉnh lịch sử, vẫn tiếp tục mua vào các bạn. Tuy nhiên, theo cơ cấu dự trữ của Trung Quốc thì tổng dự trữ vàng của Trung Quốc mới chỉ đạt từ 7 đến 10%, xấp xỉ khoảng 3.900 tỷ USD so với mức trung bình chung toàn cầu là 22%. Thì mức dự trữ vàng của Trung Quốc vẫn còn đang ở ngưỡng thấp và điều đó sẽ phản ánh tình trạng là Trung Quốc sẽ tiếp tục mua vào trong các tháng tiếp theo. Khoảng cách lớn giữa tỷ trọng 10% của Trung Quốc so với mức trung bình 22% trung bình toàn cầu tạo ra dư địa khổng lồ để Trung Quốc tiếp tục chu kỳ gom vàng trong kho dự trữ. Chúng ta có thể quan sát thấy 4 động lực chiến lược đằng sau lực mua của Trung Quốc, đó là nhu cầu phi đô la hóa, tức là giảm sự phụ thuộc rủi ro vào đồng USD và các tài sản định danh bằng USD. Bài học trừng phạt đó là vàng là tài sản an toàn không thể bị đóng băng. Rút kinh nghiệm từ vụ 300 tỷ USD dự trữ của Nga đã bị Mỹ phong tỏa. Động lực thứ ba đó là đa dạng hóa, xây dựng bộ đệm vững chắc chống lại các cú sốc kinh tế và đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu. Thứ tư đó là hỗ trợ nội tệ, đóng vai trò tài sản đảm bảo tối thượng, củng cố uy tín trong quá trình quốc tế hóa đồng nhân dân tệ. Mô hình các lực lượng chi phối giá vàng. Đây chúng ta có thể thấy lực cản ngắn hạn, chi phí cơ hội, đình lạm ở Mỹ dẫn đến Fed neo lãi suất ở mức cao và áp lực lên tài sản không sinh lời. Giá vàng hiện tại đang chịu tác động từ 3 lực đẩy này. Tiếp theo đó là rủi ro địa chính trị dẫn đến căng thẳng Trung Đông, gián đoạn nguồn cung ứng dầu. Giá dầu đang ở mức 99 đô trên thùng. Và lực tiếp theo đó là lực đỡ. Cấu trúc danh mục xu hướng mua dòng lịch sử của các ngân hàng trung ương Trung Quốc thiết lập vùng đáy giá. Chúng ta có thể kết luận điểm nhấn chiến lược ở đây trong nước, thị trường trong nước rất nhạy cảm. Thị trường vàng Việt Nam, đặc biệt là vàng nhẫn đang phản ứng cực kỳ nhạy bén với lực cầu cục bộ, có thể nới rộng biên độ chênh lệch với thế giới trong ngắn hạn. Hiện tại chênh lệch mua vào và bán ra của thị trường trong nước vẫn tương đối cao. Quan sát tín hiệu của Fed thì cột mốc quyết định xu hướng toàn cầu tiếp theo phụ thuộc hoàn toàn vào tín hiệu lạm phát và hành động thực tế từ biên bản của Fed.
Cấu trúc dài hạn bền vững bất chấp lực cản từ lãi suất, vai trò của vàng trong danh mục dài hạn không suy chuyển và được chống lưng vững chắc bởi kỷ nguyên gom vàng chiến lược của các cường quốc